Tình yêu của anh bây giờ chỉ còn là nước mắt, tìm lại được gì khi một cuộc tình giờ đây đã chia cắt. Lạnh lùng vô tâm em đã quay lưng bỏ anh mà ra đi. Hạnh phúc mình đã sẽ đắp bao lâu để rồi mà chia ly. Chỉ nói với anh một câu chia tay rồi em bước ra đi. Để lại mình anh nơi đây khiến anh phải suy nghĩ. Nghĩ về chuyện tình chúng mình bây giờ đã kết thúc. Chỉ vì sai lầm của anh mà nó đã kết thúc. Hay là bây giờ bên em đã có một người khác. Anh chỉ mong muốn người đó là anh không phải là người khác. Bờ vai này sẽ luôn dành cho em dù đã chia tay. Tình yêu của anh sẽ mãi như thế, người nào có hay đắng cay. Vì những giọt nước mắt của anh đang rơi và nó cong xé trái tim của anh làm anh rất đau. Làm sao